Sáng nay Sài Gòn mưa quá cả nhà. Có một bạn chó đi giữa trời mưa thấy tội nghiệp quá à. Mưa ướt hết trơn, không biết đi đâu luôn. Lạnh cống luôn rồi, rung rồi kìa. Trời đất ơi, không biết đi đâu luôn, lạnh quá lạnh rồi. Sao đi giữa đường đây vậy ta? Ôi lạnh rung luôn rồi. Trời ơi, con chó của ai sao mà bỏ người giữa đường, lạnh ngắt rồi. Lạnh cụp cái đuôi luôn rồi, tội nghiệp quá cả nhà ơi. Mưa đường Sài Gòn vắng que. Ôi chú chó dễ thương quá à. Không biết nó đi đâu luôn á. Nó không biết nó đi đâu nữa. Rồi nó chạy đi rồi. Sáng ngày Sài Gòn mưa sớm. Có một bà bán dâu. Mùa này mùa dâu các bạn. Dâu ta, dâu xanh của mình đó. Có chùm luôn. Xe thì chạy cũng nhiều. Sai chạy nhiều quá cả nhà. Trời mưa mấy cái cây hoa nó không có nở ra được. Thường ngày mấy cái hoa bên đường ở giữa nó có nở nguyên một màu tím rất là đẹp luôn. Bữa nào mình sẽ quay cho các bạn coi nha. Nở nguyên một cây rất là đẹp, hoa màu tím đó. Có bà bán bưởi. Bưởi trái bự ghê, xanh mướt luôn. Có cái xe ở Tiền Giang mới lên đó các bạn. Nó cứ chạy qua chạy lại hoài à. Đây, cây xanh. Cây xanh hình coi hơi tối. Mưa hót nhiều, mưa buồn qua phố vắng. Trời mưa tuôn nghe xa bước chân. Có một chú chó nó đi ra nữa rồi.